Được rảnh chút cho nên đứa cháu có kêu mình xuống nhà chơi. Thì ở dưới Trà Vinh á thì sẵn dịp mình đi xuống thăm đứa cháu và đứa cháu sẽ dẫn mình đi tham quan Trà Vinh như thế nào. Mình cũng nghe nói Trà Vinh đẹp lắm, cũng có nhiều phong cảnh và nơi công viên này nọ để đi tham quan. Trà Vinh thì mình cũng nghe qua là ao Bà Ôn và đền thờ của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngã ba vào Trà Vinh thì nghe nói cũng đẹp lắm, rất là đẹp. Và trong khu chợ Chùa Miên thì nói tóm lại thì cũng có nhiều đặc điểm để đi xem. Xin lỗi mọi người, nãy giờ hai cậu cháu lo ăn rồi mình cũng quên giới thiệu cái thức ăn mình đang ăn. Thức ăn mình đang ăn gọi là bún nước leo, cũng rất là nổi tiếng ở Trà Vinh nha mọi người. Cũng rất là khá ngon đó. Mai mốt làm mà nổi tiếng chút để đi ăn miễn phí, đi vô quay cho người ta ăn miễn phí. Ở đâu chứ người ta có quả thấy vô khi ngồi đợi nửa tiếng hồ chưa có ăn, ngồi đợi đâu cũng chết. Nhìn người ta đỡ không đi với tập hay thấy cái gì lạ lạ này. Có bị ở bữa Bạc Liêu là thất vọng của bò gai của Bạc Liêu trời nó dở không nấu cái dạng, nhưng mà cái người mà cái món đó ngon diễn tả như cái người không biết nấu bún bò, rồi một người không biết nấu bò kho, hai người đó nấu xong rồi trộn lại với nhau vào bò gai. Giờ hai cậu cháu là đi lại cái gì gọi là gì, ao gì? Ao Bà Ôn nha mọi người, anh em. Rồi ao Bà Ôn có theo cách thức nói khác là ao vuông đúng không? Ao vuông đây là Chùa Miên mọi người, Chùa Miên cũng ok lắm đó nha. Dân Khmer đây là ở chắc cũng cỡ 40% hả? Mà dân Khmer đây ở cỡ như 40% không? Ba. Thì đó bên dân số nó mới thống kê được. Ví dụ khu vực này là như là 60-70% mình. Còn khu vực trên con thì ít. Ví dụ cái xã thành phố là 70-80%. Còn thống kê nguyên toàn tỉnh là trên Google á, nó có thống kê. Ok. Đấy. Có cái vụ này mà thấy rễ nó lòi lên. Mọi người nhìn cây này mọi người, nhìn cái cây mà ở gốc cổ thụ nè, đẹp không? Ôi giời. Em học sinh hôm nay không đi học rồi, vòng vòng chơi. Đây là ao Bà Ôn. Nhìn nó thấy đơn sơ nhưng mà có rất là nhiều lịch sử. Khi nào mà tới phần lễ hội á, phần lễ á, thì người ta sẽ gom về đây, người dân người ta phải đi vòng vòng ao này rồi ta tiến hành thả lồng đèn, khi nào ngày lễ ốc bóc
Là thả lồng đèn như này hả? Bay lên. Là thả bay lên, người ta đứng đây nè. Cái lồng đèn nó tròn như là đèn khổng minh á, đèn khổng minh của Trung Quốc nó giống như vậy. Rồi cái nó ra đây đứng rồi thả bay lên. Hay lắm. Ao Bà Ôn thì được thêm một cái danh từ người ta thường gọi là ao vuông, thuộc về thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Ngày xưa dân sinh sống ở nơi đây thì không có gọi là ao Bà Ôn mà gọi là ao Mà Ôn, tại vì xung quanh bờ ao có nhiều rau ngò ôn, như dần dần thì biến cái âm thanh thành ao Bà Ôn. Theo cái di tích ở ao Bà Ôn mà tôi được đọc thì ngày xưa ở cái vùng đất này cứ đến mùa khô thì nước ngọt rất là hiếm và đời sống cư dân gặp nhiều khó khăn. Bên cạnh đó, trong xã hội của người Khmer thì có cái sự tranh chấp giữa nam và nữ về việc ai phải đi cưới ai, rồi từ đó có cái cuộc thi đào ao để giải quyết cái giữa đôi bên. Thì trong cái sự thi đấu thì một bên là phe nam, bên thì phe nữ, thì có ao nam và ao nữ cách xa nhau khoảng 2.000 mét. Thì ao nam được gọi là Kura, còn ao nữ được gọi là Kusari. Thì cái việc đào ao sẽ kết thúc khi sao mai mọc lên. Thì trong cái cuộc thi đang diễn ra thì ở bên đội nữ dưới sự chỉ huy của bà Ôm, thì bà Ôm bà ta mới tìm cái cách để làm sao thắng được đội nam. Thì bà ta mới chỉ huy là cho một người đàn bà mang một cái lồng đèn đó, thì cách 2.000 mét thì bên đội nam chỉ nhìn thấy được cái ánh đèn cũng như ánh sáng giống như là ngôi sao mai mọc lên đó. Thì khi mà bên phía nam nhìn thấy cái ánh sáng thì tưởng rằng là sao mai đã mọc lên, thì họ lại ngưng lại, họ không đào nữa cái ao nữa. Thì cho nên do cái lý do đó mà bên phía nữ thắng cuộc. Và cũng vì cái để nhớ ơn người phụ nữ mà chỉ huy bên đội nữ thì người ta mới lấy tên bà và đặt cho cái tên là ao Bà Ôn. Cho nên từ đó đến sau thì cái ao Bà Ôn được gọi là ao Bà Ôn. Ok, bảo tàng văn hóa dân tộc người Khmer, tỉnh Vĩnh Long. Trà Vinh chứ quên tỉnh Trà Vinh, tỉnh Vĩnh Long. Trà Vinh với Vĩnh Long thật ra hồi đó nó là một. Đúng rồi, hồi xưa là một, đúng rồi. Đây là tiếng Khmer, quay lên hai biết tiếng Khmer cho họ đọc. Hả? Hai bên đây chắc chữ nó giống nhau mà tại vì bên thì tiếng Việt, bên tiếng Khmer phải không? Bên tiếng Việt, bên tiếng Khmer. Cái này là viện bảo tàng nha bà con. Nè, viện bảo tàng. Này chắc cá tai tượng không hả? Một cá gì mà sao nước kia vậy trời? Cái tảo gông quá. Nắng là nó vậy à, nước nắng là đây quá trình đấu tranh quá đầu tiên này luôn, trong này quá trình bài và cái này cái gì đâu à?
Cái này, điếu nè, ống điếu thuốc. cái đó là cái này là cái ống điếu hút thuốc hồi xưa hay là ống trà? Ống điếu. Ống điếu hả? Ống điếu đã. Ủa này ông anh ống điếu này mà đem về bển mà phơi cũng đã lắm nha anh em. cái này là hơn cái vây nữa nha. Hơn cái vây nữa. 80 tới 100 triệu nghe tới cái giá trị đó, còn ở Việt Nam không có vậy. Còn ba đào lên là của nhà nước. Của nhà nước cái gì ở dưới đất ấy là đào lên của nhà nước phải không? Còn ba hiến cho nhà nước, ví dụ vật đó có giá trị thì còn không hiến thì cũng mà nghĩa là không được bán phải không? Không có hỗ trợ tiền lại. Cũng như là mình hiến đức cho viện bảo tàng á. Còn vô trọng ai xăm sữa gì thì mình cũng không biết được. ghế này ghế lắm hay là đẹp không? Con này gọi là con gì? Cái này sao ra? Cái con này dạng như là cái con linh vật gì đó, giờ mình gọi nó là con linh vật, cái con ngựa mà đầu gọng để tới giờ. Ai anh em nào biết cái này gọi là cái gì comment nha, comment dưới vô. Chứ cái này là không biết là cái gì luôn nha. Cái đầu con rồng mà cái mình ngựa thì rồi trên đây chẳng bạc cho ok. Đây là về phong tục mặc quần áo đúng không? Áo chàng. Đây là chàng tinh. Nhưng mà cái là nôm na là cái ông này là ông vị thần, rồi ông hàng phục con chằn nó quỳ xuống dưới chân ổng vậy đó. Đó này nghĩa là bên này là ông này ông chằn đúng không? Giống như nè. Thần ngọc chọn sự tứ sấm sét nè. Như giỏi cả lương bên mình mà cái người đó có sức mạnh, cái thần phục được con chằn vậy đó. Con này là con dữ. Nghĩa này tà này tránh đi chị. Hiểu vậy đơn giản. Nghĩa là cái gì nè, ông này là quỷ đúng không? Quỷ cái này là tà tránh đúng không? Cuối cùng là cái con tà nó đã thua tránh mà với cái hình thức biểu hiện là nó đã quỳ gối xuống. Là nó quỳ gối xuống là tức là nó đã chịu thua quá. Không thể thắng tránh đó. Ok. Tào nó hay nói là nó thua rồi. Tà không được ra. Tà không thắng tránh đúng không? Xạo đó, xạo quỷ đó. Nó nhìn mặt ghê không? Cái này cái này lấy mặt nạ này ra qua anh Bỉ mang làm face mask được đó nha. Bên này thêm ông nữa, ông này mấy cái trống để đánh nhạc có không? Dạ, cái này là cái nhạc cụ. Nhạc cô không? Cái này là ví dụ có thể phụ lễ hội múa kêu bằng nhảy tầm phon. Nhảy gì? Nhảy tầm phon á. Nhảy tầm phon hả? Cái này là đánh ra đèn đúng không? Đánh ra tiếng nhạc thôi. Nhậm như là mình bỏ chén nước vô mình gọi cái chén nước đầy á, cái âm thanh mình không có thể cái đám tiệc của người Khmer đều có luôn anh. Giờ người ta vẫn sử dụng cái này. Còn cái này là cái gì? Cái này là thì cũng tương tự như bản này là cái vị tướng, rồi còn cái này là ông vua của người Khmer, là ông vua chỉ đạo là tướng cho làm gì đó đó. Cái này mà không phải là tượng trưng cho quỷ, nó không có năng. Qua mấy ông người ta vẽ thì người ta cũng ấy là ông vua vậy đó. Lãnh đạo Sài Gòn thì có thể có màu này một kia. Sài Gòn này cũng modern quá trời. Sau này nó cũng ấy, còn cái này có nhiều cái xà đông của người miền trên thì nó khác. Sài Gòn này quá modern luôn rồi. Này là thường này là ta có thể bận trong
xong lễ cưới rồi, lễ cưới chứ cái này quá modern luôn rồi. Đó. Trống. Nó để cái trống lên. Trống để gõ, ok. Trống để gõ. Còn này là chiếc xô đúng không? Ghe ngo. Ghe gì? Ghe ngo là hàng năm. Ghe ngo. Đua. Là cả 10 người ngồi đó đúng không? Nhiều lắm. Nhiều lắm không? Tập dữ lắm. Ok. Thì nhà chú Tám không có bán dầm cho mấy cái đội đua. Chút dầm không bán, cái dầm nó bơi gãy dầm luôn không bà? Bơi dữ. Anh em bên Bỉ thích mặt nạ nào? Thích cái nào vô dễ đồng Việt đâu. Cái đó để trong phục vụ mấy cái lễ hội như vậy nè. Đó rồi, cái đó để mang phục vụ mấy lễ hội thôi nha mấy anh em, đừng có tưởng cái mặt nạ này để mang vô để đi làm chuyện xấu nha. Rồi đây nữa nè. Mặt nạ gầu này đẹp nha. Lăng khỉ nó không gầu ở đây nè. Con chằn á, Mặt chằn hả? Mặt khỉ rồi này ông mặt người hay là mặt ông mà mặt người dạng hài. Mặt nạ trong nghệ thuật múa charam, tầm phon huy chương vàng để đua ghe ngo. Bên này có mặt nạ nữa nè. Chất liệu này là bằng giấy nha. Giấy làm lại bằng keo, ấy keo vô á. Keo vô thành lính. Nó xuất ra nè. Đụng đôi chim mình nói mình đụng hiện vật này nãy gắt. Này múa nãy múa go bam. Múa gì? Múa go bam, cái điệu múa á, dạng như là cái hình thức nghệ thuật của nó là go bam. Go bam mình. Rồi đây phần lễ rồi mấy cái ngày lễ có xuống. Bán những cái dụng cụ này nhiều ghê. Này để xem mấy cái nón nữa, này để cho múa. Rồi cho chằn múa. Còn nghệ thuật Ánh Bình Minh hồi xưa của Trà Vinh, Ánh Bình Minh nổi tiếng lắm. Vô đây là cái chỗ dệt quần áo. Máy dệt đúng không? Máy ấy chỉ phải không? Máy gì? Máy xế chỉ. Đây là máy xế chỉ. Giống như cái dệt chứ gì phải không? Không để gỗ gì quái quá ha. Cái này thì cái này làm chiếu hả? Chiếu phơi khô trời mưa cuốn lại là. Kéo gì ấy dệt ra thành cái chiếu. Này cái này là dùng mấy cái lát đúng không? Đúng rồi, mấy cọng lát phơi khô. Chiếu có tên, chiếu cặp hình ảnh người nghệ nhân á, làm thủ công. Chiếu này là dụng cụ bắt cá của người Khmer. Đó này mấy anh em biết này là cái gì này rồi đúng không? Cái này cái nôm đúng không? Cái này gọi cái nôm để cho cá ấy chặn cá. Ok. Còn cái này để cho cá vô chui không ra đặt á. Đặt sừng ngôn đúng rồi, đặt ấy cá vô ra không được. Cái này là cho tôm, cái nồi. Đặt nò quýnh tiếng lên, còn cây mà để đợi tới á, còn cây một cây lên là cứ kêu đặt nò đợi chờ đợi. Cái nò này có thể chờ thời cho tiếng lên. Còn cái này để bỏ vô. Bắt chín bỏ vô. Cái này cũng giống kia thôi, cái nò. Cái này là waiter hay quay chỉ? Waiter, ok. Còn tơ của tơ tằm là khác nữa, tơ tằm nó làm kim
tiết thôi. À. Cơ vậy nó làm thành sợi dây này, buộc này buộc kia qua mình thấy chậm lên. Ủa gì mà đẹp. Ui, nó đẹp luôn à. Rễ cây tượng 12 con giáp, tức là trên cái tượng này đủ 12 con giáp. 12 con giáp của tuổi đúng không? Cái này 12 con giáp này chỉ có con rồng với là con rồng với là con gì là sướng nhất hết rồi. Bự nhất hết. Cái này là tác phẩm điêu khắc rễ cây tượng 12 con giáp. Ghê rồi. Thấy con chuột là thấy nhỏ nhất hết à. Nó nhỏ mà nó đứng đầu rồi. Rồi anh em chuẩn bị đấu giá đi anh em. Đó, bây giờ đấu giá đi, tôi mở cửa hàng đó, ok, vô chứ đấu giá đi. Người nào đấu đúng rồi, ok. Đi xuống ao Bà Ôn ở Trà Vinh. Cứ nói tên tôi là được rồi. Đèn quá không thấy. Đèn quá nhìn không thấy. Đó. Đèn quá. Sao bên đó đen hơn bên này, còn bên này màu nó còn ấy chút. Đó. Cứ đấu giá đi nha anh em. Đấu đi, thích cái nào thì xuống. Địa chỉ nhà tôi là Ao Bà Ôn. Huyện gì? Có huyện không vậy con? Ao Bà Ôn, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Ok, cứ tới đây gặp tôi. Đó. Muốn khiêng cái nào về cũng được hết nha. Nhưng mà đừng nói tên tôi được rồi nha. Đây là bộ đồ nghề. Đục nhỏ. Đục lớn, đục nhỏ đây. Đục bằng, nó đục lõm. Rồi cây này là cây chài để mà mình vịn cái đục vậy nè các bạn. Mình gõ. Phải gõ không? Nghề này thì con gành. Nghề truyền thống vậy nè. Đó là cái bào dài, bào vắn. Màu vàng có cái dũa nữa không? Đó là dũa. Cái dũa trong. Mình dũa cái lưỡi cưa. Mà cái dũa đó mình nó hơi thô. Dũa mình bây giờ nó nán mạnh dũa đẹp. Hồi xưa có những cái công cụ này là người nghệ nhân, tại vì tay nghề ta cao, những cái công cụ thô sơ người ta làm rất là đẹp rồi. Còn bây giờ công cụ quá trời luôn mà. Mọi người á, đố mọi người biết mấy cái này là cái gì, đúng không? Nhưng mà có cái này nè, có cái này rất là hay nha. Nhưng mà cái này, cậu ba nói cái này á là nó tổ tiên của cái máy giặt đó. Tổ tiên đó, đúng rồi đó. Nhưng mà cái này mới là rất là hay rồi nha. Đó, cái này là cái gì? Đó, ấy đi, cái này là cái gì? Cái này nghĩ là cái này để cho con bò đúng không? Bỏ vô con bò để dắt đi mà phải không? Hay là cái gì vậy? Cái này con cũng chịu thua à. Cái này là giống như bỏ vô con bò để dắt bò đi á mà. Cái này là cái đồ mà kẹp cánh lúa thì đúng, cái này đòn sóc cánh 2 bó lúa. Cái đòn sóc thì biết rồi, cái đòn sóc đồ sảy này biết rồi. Sảy lúa nè. Kẹp đậm lúa, đúng rồi, cái đó kẹp đậm lúa. Cái này cái đòn gánh. Cái này là thua à, cái này ai biết không? Cái này là hình như cái để vô con trâu hay gì vậy, đâu phải đâu, mà con trâu đâu có bỏ vô kẹp hai cái ấy hai bên. Cái này là có người em đang hướng dẫn nha, đang hướng dẫn mọi người vô đi du lịch, đi tham quan. Ủa mấy người này có trả tiền không vậy? Không. Ủa mình nói ủa sao kỳ vậy mình? Hướng dẫn viên là của tại điểm. Hướng dẫn viên là tại điểm bây giờ nó phải có thẻ.
tổ chức những cái nghi thức lớn nhỏ trong gia đình, ví dụ như là đám cưới, và đây chính là mô hình cầu chỉ tay trong tiệc cưới truyền thống người Khmer. Và đây chính là vị gia trang và cô dâu và chú rể. Vị gia trang cầu tay cho cô dâu chú rể có ý nghĩa là nhằm hạnh phúc cho đôi vợ chồng mới. Không nghe được. Và trên là thờ Phật thì thường có hình tượng thủy Phật và hai bên là thường để hai cây bông. Và đây chính là cái này là em gái đang nói về cái phong tục của người Khmer nha. cũng thường để cái hình ông bà tổ tiên ở phía dưới. Mấy cây dầu ở đây cũng bự quá ha. Ok bà con. Mới vừa đi xong cái này là cái viện bảo tàng của người Khmer ở Ao Bà Ôn, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh nha mọi người. Rất là đẹp luôn á. Nếu mà có đúng rồi, đi một vòng bên đây ha. Nếu mà có về hay là đi ngang tham quan Trà Vinh đó thì nhớ ghé vô Ao Bà Ôn. Nhớ ghé vô Ao Bà Ôn để xem cái ao Bà Ôn. Không phải chỉ có cái ao đâu nha, có bảo tàng nè, có chùa nè, có đầy đủ mà rất là lớn rồi nha. Nhớ vô, ghé vô tham quan cho biết cái lịch sử của ao Bà Ôn và Trà Vinh như thế nào. Đây là cái giống như có người chết đó hả? Chôn vô phải không? Không phải chôn, họ còn cái hũ cốt. Cái hũ cốt phải không? Đem hũ cốt vô đúng không? Cái tháp phải không? Tú trên cao. Cái này chắc cũng để được nhiều lắm rồi nha. Không, mình tùy theo thôi qua cái chỗ để coi. Ví dụ gia đình người ta có thể để dòng họ, nhưng mà ở chùa chắc hình như một cái là nó tự thờ một ông sư thôi, một Phật gì đó. Cái này là cái tháp nha mọi người. Cái này là một khi sư hơi này nọ chết xong rồi bắt đầu thiêu xong xuôi rồi đem cốt về đây bỏ vô này, bỏ ở đây thờ đình, thờ này thờ nọ. Đẹp lắm nha mọi người. Nhưng mà đa số cái mã nó cũng là nó như bên bển nó cũng có mà ví dụ, nhưng mà phải sư có chức vụ nha, chứ không phải sư bình thường. Sư phải sư làm cách lớn cấp lớn phải không? Cấp lớn đàng hoàng đúng không? Cái tao giờ cái thắc mắc, hai cậu cháu thắc mắc sao không làm cái ở đây, sao không làm cái ghe lớn luôn, hình dạng nó giống vậy mà để cho người ta coi. Thì ra đây trời ơi thấy nó dài thòn, bởi vậy để đem bỏ trỏng đâu có vừa đâu. Trời ơi nó dài chứ bộ, dài thòn luôn. Ui ơi nó dài thòn luôn mọi người. Cái này cái này mà hồi xưa mà đi vượt biên bằng cái này thôi cũng hấp dẫn lắm đó nha. Nó dài dã man đó nha. Cái này ít nhất cũng phải 30 mét có à. Ui, cái này dưới sức ngồi 100 người dưới sức quả cầu mà. Ôi bự dã man luôn, bự thì không có bự nhưng mà nó dài nha mọi người. Tôi tưởng nó cũng nhỏ nhỏ lắm, ai ngờ ra trời ơi nó dài dã man luôn. Bao nhiêu mét? 28 mét nha mọi người, 28 mét. Ui trời ơi. Cái này là không có cần motor nha, không có cần motor nha. Cái này mỗi người mà cầm một cái chèo thôi đó là đủ rồi, chứ đâu cần motor mà chạy chuyên dịch hay chạy máy chi đâu. Mỗi người cái chèo cái là đủ rồi. Bề ngang nó là 1,4 giữa ghe là 1,4. Nó dài gần 30 mét nha mọi người. Bề ngang đó là 1,4 m, coi như 1,5 m đi, cho 1,5 m đi. Ui, hèn gì nó bỏ chân bên kia đâu có được đâu. Dài kìa. Ôi nó dài đúng không? Cái xuồng này thật ra bây giờ nó chỉ cái này cái xuồng hay là cái ghe? Ghe ngô hả? Dạ. Tên gọi nó là chứ mà bây giờ mà nó chiếc này cái xuồng chắc nó thành là một cái xuồng lớn nhất thế giới luôn rồi quá. Quá dài, quá bự luôn, quá không bự thì không có bự mà dài. Lần đầu tiên mới thấy đó. Chứ từ xưa giờ cũng chưa có biết là
Cái kia ngò, cái mấy chiếc xuồng này ra sao nữa. Nó giống chiếc xuồng. Cái này vậy thôi đi xuồng ba lá sướng hơn. Ăn cháu đang đi dùng toilet, ngồi nghỉ mệt chút. Hai cậu cháu nãy giờ vô viện bảo tàng, cho giờ cigarette break. Mọi người nói tóm lại thì ao bờ ôn thì lúc trước thì nghe nói thì tôi chưa có biết ao bờ ôn là cái gì, mà nhìn thấy bề ngoài thì trời ơi có cái gì lạ đó, chỉ có cái ao thôi mà chứ đâu có cái gì đâu đặc biệt đâu. Nhưng mà vô trong ao bờ ôn rồi á, thì mới biết không có chỉ một cái ao không, nhưng mà có phong cảnh, mà có viện bảo tàng của người dân Khmer, có chùa cũng đâu báo có chùa trong này đó, rồi khu giải mát, rồi mấy cây giống như là hình như cái diện tích của nó hồi nãy tôi đọc đó là đâu 10.000 hecta, 10.000 hecta đó. Là cũng 10.000 mẫu hecta là cũng bự lắm nha mọi người. Nhưng mà nói tóm lại thì ao bờ ôn vô đây thì cái không khí nó rất là nhẹ nhàng, rất là mát, rất là im lặng luôn. Nhiều lúc chỉ cần nói chuyện nhỏ thôi là cũng nghe được này nọ nữa, chứ không có ồn ào hay là này nọ đâu, rất là thoải mái. Qua Trà Vinh đi du lịch tham quan hay là chỉ có bà con ở đây rồi về ghé Trà Vinh chơi thì nên tới ao bờ ôn tham quan cho biết. Tôi đây cũng là một lần đầu tiên, tới ao bờ ôn thôi, thì nói tóm lại đừng có nhìn thấy cái bề ngoài của cái ao bờ ôn, nó không phải vậy đâu. Vô đây thì nhìn rất là đẹp đẽ, rất là thú vị, rất là tuyệt vời.